Xin chào mọi người, mình là Quốc An. Trong video ngày hôm nay, mình muốn chia sẻ tới các bạn một tính năng vô cùng nổi bật của VNG Cloud. Đó là tính năng Identity and Access Management, hay còn được gọi là IAM. Đây là một tính năng hoàn toàn miễn phí, giúp quản lý tập trung quyền truy cập đến tất cả các tài nguyên trên VNG Cloud. Trong clip này, chúng ta sẽ cùng xem những hướng dẫn căn bản về cách sử dụng IAM. Để thiết lập được phần này, bạn cần hiểu rõ 3 khái niệm: Root User Account, IAM User Account và cuối cùng là Service Account. Đầu tiên, Root User Account là tài khoản bạn khởi tạo đầu tiên để truy cập vào VNG Cloud. Tài khoản này có đầy đủ tất cả những quyền truy cập với tất cả các dịch vụ và tài nguyên của bạn. Trong khi đó, IAM User Account hay còn được gọi là User Account là những tài khoản đại diện dùng để tương tác với VNG Cloud thông qua trang portal. Những tài khoản User Account này được mặc định thiết lập ở trạng thái không được truy cập và thuộc một tài khoản User Account duy nhất. Bạn sẽ không tốn bất kỳ chi phí nào đi kèm. Cuối cùng, Service Account là danh tính được sử dụng bởi một ứng dụng hoặc một máy chứ không phải con người để thực hiện các câu lệnh gọi API được ủy quyền hoặc truy cập vào tài nguyên được chỉ định. Trong video hướng dẫn này, mình sẽ cùng các bạn tìm hiểu về hai phần chính. Phần thứ nhất là tạo và quản lý quyền User Account. Phần thứ hai là tạo và quản lý quyền Service Account. Chúng ta hãy cùng bắt đầu. Hãy cùng đến với phần 1, tạo và quản lý quyền User Account. Bước đầu tiên bạn có thể làm để sử dụng một IAM đó là khởi tạo một User Account. Ở đây mình sẽ lấy ví dụ bằng IAM của vMonitor. Ở bên trái màn hình, hãy nhấn vào Create a User Account. Bạn sẽ được điều hướng đến trang khởi tạo để nhập tên đăng nhập và mật khẩu. Nhập tên đăng nhập tại mục Account Username. Nếu muốn tạo thêm nhiều tài khoản User Account trong cùng một lượt tạo, nhấn Add a Username và nhập tên đăng nhập cho tài khoản được thêm. Nhập mật khẩu tại mục Account Password. Mật khẩu này sẽ được sử dụng cho tất cả tài khoản User Account được liệt kê phía trên. Bạn cũng có thể nhấn Auto Generate để hệ thống tự động tạo cho bạn một mật khẩu. Việc của bạn chỉ cần là copy và lưu lại. Nhấn Create User Account để hoàn thành việc khởi tạo. Khi hoàn tất việc khởi tạo, bạn sẽ nhận được thông báo về kết quả. Nếu thành công, các tài khoản User Account sẽ xuất hiện tại màn hình quản lý User Account. Tài khoản User Account tạo mới được thiết lập mặc định ở trạng thái từ chối truy cập. Bạn có thể thay đổi cho tài khoản User Account bằng cách gắn các chính sách hay còn gọi là policy vào tài khoản này. Tại danh sách User Account, nhấn chọn User Account mà bạn muốn chọn chính sách, chuyển sang tab Permission. Sau đó nhấn vào nút Attach Policy để hoàn tất việc thực hiện thêm các policy cho User Account. Sau khi tạo xong User Account, bạn nhấn vào link. Click Sign in with IAM User Account và điền thông tin đăng nhập vào hệ thống. Chúng ta hãy cùng đến với phần 2, tạo và quản lý quyền Service Account. Ngoài User Account, bạn có thể tạo Service Account, một loại danh tính mà bạn có thể tạo cho tài khoản của mình và gắn các quyền cụ thể. Tuy nhiên, như mình đã nói ở phần trước, Service Account là danh tính được sử dụng bởi một ứng dụng hoặc một máy chứ không phải một người để thực hiện các lệnh gọi API được ủy quyền và truy cập tới các tài nguyên được chỉ định. Để tạo một tài khoản Service Account, nhấn vào nút Create a Service Account. Bạn sẽ được chuyển hướng tới trang nhập thông tin cần thiết để tạo. Tại đây, nhập tên Service Account vào ô name. Nhập thông tin mô tả chi tiết vào ô Description. Nhấn vào nút Next Step để đến bước tạo Server Account tiếp theo. Giao diện màn hình sẽ hiển thị App Permission. Tại đây, người dùng sẽ chọn thêm Policy cho Service Account tại ô Policy Name. Nhấn vào nút Create Service Account để tạo mới. Sau khi tạo mới Service Account, giao diện sẽ hiển thị thanh thông báo tạo thành công và Secret Key. Tại bước này, bạn phải lưu Secret Key hoặc tải xuống Secret Key này. Nhấn vào nút Back to List để quay lại màn hình danh sách Service Account. Tương tự như User Account, một Service Account ban đầu sẽ có trạng thái từ chối truy cập. Bạn có thể thay đổi quyền đối với Service Account này bằng cách đính kèm các policy trực tiếp vào tài khoản. Để attach policy cho Service Account này, bạn thực hiện các bước sau. Tại màn hình Service Account, nhấn vào một Service Account mà bạn muốn trao quyền. Giao diện sẽ hiển thị màn hình chi tiết Service Account. Tại đây, bạn nhấn vào nút Attach Policies. Sau đó, tại trang Attach Policy, nhấn chọn các policy mà bạn muốn thêm vào Service Account tại ô Policy Name. Sau đó, nhấn Attach để hoàn tất việc thêm policy cho Service Account hoặc nhấn Close để hủy thao tác. Sau khi tạo mới Service Account, giao diện sẽ hiển thị thông báo tạo thành công và Secret Key. Tại bước này, bạn phải lưu hoặc tải xuống Secret Key này. Nhấn vào nút Back to List để quay lại màn hình danh sách Service Account. Sau khi tạo và gắn quyền cho Service Account, bạn có thể sử dụng một Client ID hoặc Secret Key để truy cập vào VNG Cloud theo đường API. Ví dụ, bạn đang sử dụng Terraform để quản lý tài nguyên trên VNG Cloud, bạn cần điền cặp Client ID, Secret Key vào file cấu hình của Terraform để sử dụng.
Vậy là bạn đã tìm hiểu xong hướng dẫn cơ bản về IAM của VNG Cloud. Bạn có thể bắt tay vào việc thực hiện ngay bây giờ. Hẹn gặp lại bạn trong những video sắp tới của chúng tôi.